có nhiều nghi ngờ rằng Bạch Lộc và Vương Hạc Đệ đang hẹn hò, bởi vì ở đâu có Vương Hạc Đệ, ở đó cũng có Bạch Lộc. Họ công khai thể hiện tình cảm trên các chương trình truyền hình, khiến mọi người ghen tị. Hiện tại, Vương Hạc Đệ đang có 2 chương trình truyền hình thực tế phát sóng thường xuyên, sao Cosmic Flashing, Please Note Sao và sao Dear in 2026 sao. Trùng hợp thay, Bạch Lộc đều xuất hiện trong cả 2 chương trình, đặc biệt là sao Dear in sao. Cô ấy xuất hiện trong tập đầu tiên với tư cách là một nhân viên thực tập, nhưng Vương Hạc Đệ đã đối xử với cô ấy như người nhà ngay từ đầu, giúp đỡ cô ấy rất nhiều trong công việc. Vương Hạc Đệ thực sự tốt với Bạch Lộc. Ngày đầu tiên, với tư cách là quản lý nhà trọ, Vương Hạc Đệ không định nấu ăn, nhưng khi Bạch Lộc nói cô ấy muốn ăn cơm rang, anh ấy lập tức vào bếp và làm cho cô ấy. Ngày thứ hai, khi phân công công việc, Bạch Lộc đã đi chợ với Vương Hạc Đệ. Các tiểu thương ở chợ thậm chí còn nhầm họ là anh em ruột, nói rằng họ trông giống nhau, chẳng phải đó là sự giống nhau của một cặp đôi, sao? Trong chương trình tạp kỹ, 2 người không thể tách rời. Vương Hạc Đệ tự tin tuyên bố chắc chắn sẽ chọn Bạch Lộc trước, hoàn toàn phớt lờ cảm xúc của những người xung quanh, đặc biệt là fan Trân Hân, người cũng rất quen thuộc với Bạch Lộc. Sự tự tin của anh ấy thực sự đáng kinh ngạc, ngay cả trên xe, họ cũng không quên thể hiện tình cảm của mình. Mặc dù Bạch Lộc lên xe trước, cô ấy vẫn giữ chỗ ngồi yêu thích của Vương Hạc Đệ và thậm chí còn chụp ảnh anh ấy ngồi trên fan Trân Hân, khiến fan Trân Hân bối rối và phải nhanh chóng rời đi. Hơn nữa, trong phần chơi trò chơi sau đó, họ nắm tay nhau suốt cả thời gian, hoàn toàn không hề e ngại. Sự cởi mở của họ gần như đáng ngờ. Tương tác hai chiều của Vương Hạc Đệ, tại sao Bạch Lộc và Senjue lại bảo vệ nhau sát sao như vậy, nhưng anh lại đối xử với cô như người yêu cũ. Trong sao Dear in 2026, sự thấu hiểu ngầm giữa Vương Hạc Đệ và Bạch Lộc được ẩn giấu trong hơi ấm của một bát cơm rang vào đêm khuya, trong khi sự xa cách giữa anh và Senjue dường như bị ngăn cách bởi một bức tường vô hình. Đây không chỉ đơn thuần là vấn đề sở thích cá nhân mà còn là sự phản ánh tàn nhẫn về các mối quan hệ giữa người với người và hệ sinh thái cặp đôi CP trong ngành giải trí Trung Quốc. Đôi khi, những khía cạnh cảm động nhất của một mối quan hệ lại nằm ở những khoảnh khắc vô tình, nhưng đôi khi sự xa cách trong một mối quan hệ cũng được che giấu trong những khoảng cách được duy trì một cách cố ý. Sự khác biệt trong tương tác của Vương Hạc Đệ với Bạch Lộc và Senjue trong sao Dear in 2026 sao giống như một tấm gương phản chiếu phổ phức tạp của các mối quan hệ giữa người với người trong ngành giải trí Trung Quốc. Khi Vương Hạc Đệ theo bản năng bảo vệ Bạch Lộc khỏi đám đông ở chợ, khi anh ấy vào bếp muộn vào ban đêm để nấu cho cô ấy một đĩa cơm rang nóng hổi vì cô ấy chưa ăn tối, chi tiết này diễn ra một cách tự nhiên và quen thuộc. Khi Bạch Lục ăn cơm và gật đầu nói, ngon quá, Vương Hà Di nhìn cô ấy mỉm cười khi ăn, sự hiểu biết ngầm giữa họ không cần kịch bản. Tuy nhiên, cảnh quay thay đổi, và với sự xuất hiện của Thẩm Nguyệt, không khí dường như trở nên căng thẳng. Khoảng cách an toàn giữa họ không chỉ là để phục vụ máy quay, đó là khoảng cách thực sự giữa họ. Khán giả đã xem lại 4 tập đầu tiên và tính toán rằng tổng thời lượng lên sóng của cặp đôi màn ảnh này chưa đến 15 phút. Vương Hà Di không dám đến gần Thẩm Nguyệt, và nếu cô ấy vô tình va phải anh ấy, cô ấy sẽ nhanh chóng xin lỗi. Sự giữ khoảng cách có chủ ý này không chỉ đơn thuần là giữ khoảng cách. Cùng một chương trình, nhưng 2 kiểu tương tác hoàn toàn khác nhau. Liệu đây chỉ là vấn đề sở thích cá nhân, hay nó phản ánh một hệ sinh thái sâu sắc hơn trong ngành và logic đằng sau việc tiếp thị cặp đôi màn ảnh? Có lẽ, bằng cách giải mã 2 mối quan hệ này, chúng ta có thể thấy được sự phức tạp của khoảng cách xã hội giữa các ngôi sao Trung Quốc và những quy tắc sinh tồn đằng sau việc xây dựng hình tượng cặp đôi trên màn ảnh. Những cảnh quay đáng nhớ được phản chiếu, phân tích chi tiết sự tương tác giữa 2 thái cực, sự đồng bộ tự nhiên của Đệ Luân, làm thế nào sự tương tác trưởng thành chinh phục khán giả. Trong cảnh ở chợ, Vương Hề Di, với mái tóc hồng và trang phục thể thao giản dị, cố gắng duy trì hình ảnh trẻ trung, nhưng bản chất, người đàn ông mạnh mẽ của anh ta ngay lập tức lộ rõ khi anh ta vác những thùng dừa dưới cánh tay và 8 chai nước khoáng trên tay. Bạch Luân, với mái tóc tết và trang phục giản dị, lẩm bẩm một mình trong khi chọn rau. Phóng viên Trịnh cần so sánh giá ở 3 cửa hàng khác nhau, chỉ để bị Vương Hề Di trêu chọc. Chủ tịch Thạch, hãy thêm một suất ăn hải sản vào nhà nghỉ để thỏa mãn sự kén chọn của ngài. Khi máy quay lia cận cảnh, cả hai ngay lập tức biến thành những học sinh tiểu học bị bắt quả tang truyền giấy nhắn trong lớp. Vương Hề Di nhướng mày, ra hiệu, chạy đi. Bạch Lộc nhún vai, cố nén tiếng cười, và vô tình làm đổ giỏ rau, vội vàng xin lỗi. Vương Hạc Đệ, lo lắng cô ấy có thể bị xô đẩy trong đám đông, theo bản năng đã che chở cho cô. Trong khi chọn trái cây, anh thậm chí còn đưa cho cô một tờ khăn giấy để lau tay. Một mức độ ăn ý sâu sắc hơn được thể hiện rõ trong cảnh ăn cơm rang. Vào đêm ghi hình chương trình, Bạch Lộc đến nhà trọ với tư cách khách và thản nhiên thừa nhận rằng cô chưa ăn tối. Vương Hạc Đệ, đang bận rộn với công việc ở nhà trọ, lập tức đặt công việc xuống để xác nhận. Thật sao, em đã ăn chưa? Sau khi nhận được xác nhận,
Anh quay người và đi thẳng vào bếp mà không do dự. Lát nữa anh sẽ làm cơm rang cho em. Phản ứng nhanh chóng này không phải là kịch bản đã được viết sẵn, mà là sự ăn ý tự nhiên giữa hai người bạn 5 năm trước khi đi. Bạch Lộc đã tiết lộ rằng một trong những mục tiêu của cô là thử tài nấu ăn của Vương Hạc Đệ, và Vương Hạc Đệ rất háo hức thực hiện lời hứa đó. Máy quay trong bếp đã ghi lại những khoảnh khắc nấu nướng huyền chuyển và khéo léo của Vương Hạc Đệ. Anh ấy khéo léo thái nhỏ thịt giam bông, hạt ngô và đậu tuyết đang sôi liu riu. Hương thơm của dầu ăn lan tỏa khắp không gian khi anh ấy đảo các nguyên liệu trong chảo trên lửa lớn. Trong suốt quá trình nấu nướng, Bạch Lộc đóng vai trò là đội tạo không khí, ghi lại màn ra mắt đầu bếp của Vương Hạc Đệ bằng điện thoại của mình, thậm chí còn nói đùa rằng anh ấy nhanh nhẹn như bún gạo trong lẩu. Khi Vương Hạc Đệ đặt đĩa cơm chiên nóng hổi trước mặt Bạch Lộc, anh ấy ân cần hỏi, Bạch Lộc ngon không? Cô gật đầu liên tục trong khi xúc cơm vào miệng, ngon tuyệt. Chin Lan quan sát từ bên cạnh, nói đùa, anh thậm chí cần người khen ngon, chứ không thể nói là không ngon, ngay lập tức khiến cả khán giả bật cười. Tại sao sự tương tác này, thể hiện sự trưởng thành và đồng điệu, lại được khán giả và giới truyền thông công nhận rộng rãi như vậy? Có lẽ là vì nó vượt ra ngoài khuôn khổ kịch bản chương trình giải trí thông thường. Hành động vô thức của Vương Hạc Đệ và sự tin tưởng tuyệt đối của Bạch Lộc phản ánh tình bạn sâu sắc đã phát triển giữa hai người kể từ khi họ hợp tác trong chương trình Lớp Kem. Trong chương trình, Bạch Lộc đã tóm tắt chính xác tính cách chu đáo của Vương Hạc Đệ, và anh ấy đã chứng minh điều này bằng hành động của mình. Sự giữ khoảng cách có chủ ý của cặp đôi Ji Duê, từ cặp đôi kinh điển đến những người xa lạ khó xử. Ngược lại, tương tác giữa Vương Hạc Đệ và Sen Duê lại thể hiện một bức tranh khác. Cặp đôi Tai Si Trang ngọt ngào một thời từ sau Meteor Garden sao giờ đây đứng nghiêng người cách nhau một khoảng cách, nói chuyện hơi quay mặt đi, và thậm chí một cái chạm nhẹ vào quần áo cũng tạo ra phản ứng khó chịu. Cảnh khó xử nhất xảy ra trên một tuyến đường leo núi. Sen Duê và Vương Hạc Đệ cùng nhau đi khảo sát địa điểm, và khoảng cách vật lý giữa họ trong đoạn phim là vô cùng rõ ràng. Những đồng nghiệp bình thường làm việc cùng nhau sẽ chỉ lịch sự, nhưng hai người này lại giữ khoảng cách bằng cả một người, đi trước người kia và nói chuyện hơi quay người lại. Chỉ cần áo của họ chạm nhẹ cũng khiến Vương Hạc Đệ lùi lại 2 bước, còn Sen Duê thì nhanh chóng né sang một bên, phản ứng nhanh như thể bị bỏng. Cuộc trò chuyện trên bàn ăn còn gượng gạo hơn, khi ai đó nhắc đến cặp đôi Kai Si Trang của họ, Sen Duê hào phóng đáp lại, họ gần như là một cặp đôi cổ hủ rồi, nhưng lại nhận được lời đáp thẳng thừng hơn từ Vương Hạc Đệ, đúng vậy, đừng nhắc đến chuyện đó nữa. Sau đó, anh ta lập tức nhắc đến chuyện tương tác với Chin Lan, cố gắng chứng minh một cách vội vàng, bây giờ chúng tôi chỉ là đồng nghiệp bình thường thôi. Cách anh ta giải thích như thể sợ khán giả sẽ nghĩ về cặp đôi đó thêm một giây nào nữa. Cảnh trên bãi biển đặc biệt khó nói, Sen Duê nhảy nhót trên cát, và Vương Hạc Đệ cũng nhảy theo, nhưng mắt anh ta không hề nhìn Sen Duê, anh ta cứ nhìn chằm chằm vào máy quay và khung cảnh xung quanh suốt. Sau khi nhảy xuống, anh ta lập tức giữ khoảng cách và trở lại vị trí ban đầu. Đó hoàn toàn là một hành động bị máy quay ép buộc, không còn dấu vết của sự ăn ý giữa họ như trước đây. Cặp đôi Ji Duê trước đây thường trao nhau những ánh nhìn yêu thương, nhưng giờ đây họ thậm chí không thể đứng cạnh nhau. Sự tương phản rõ rệt này làm nổi bật sự thay đổi trong mối quan hệ của họ, khiến người xem đặt câu hỏi về tình trạng hậu chia tay của cặp đôi trước đây. Sen Duê thực sự có thể nhận ra điều đó, thỉnh thoảng cô ấy vẫn thể hiện những biểu cảm cũ, cố gắng lấy lại chút ăn ý, nhưng khoảng cách có chủ ý của Vương Hạc Đệ đã buộc cô ấy phải rút lui và giữ thái độ lịch sự. Logic ẩn sau sự phát triển của mối quan hệ, một trò chơi tay ba về lợi ích, dư luận và kế hoạch cá nhân. Tại sao cặp đôi Ji Duê lại trở nên xa cách? Nhiều yếu tố dẫn đến sự chia ly của họ về vấn đề lợi ích. Sự tách biệt về giá trị thương mại sau thời gian quảng bá phim trở thành yếu tố then chốt. Hiện tại, Vương Hà Di đang trong giai đoạn chuyển tiếp, không còn muốn bị ràng buộc bởi hình tượng cặp đôi và chỉ muốn tập trung vào sự nghiệp của riêng mình. Con đường phát triển độc lập của các công ty quản lý riêng đã khiến những sự hợp tác trong quá khứ cần được xử lý cẩn trọng. Từ góc độ dư luận, việc tránh những liên kết lâu dài có thể dẫn đến tranh cãi với người hâm mộ hoặc hạn chế vai diễn của anh ấy đã trở thành một yếu tố quan trọng. Việc Vương Hà Di chủ động giữ khoảng cách dường như là một tuyên bố với mọi người, tôi hoàn toàn không có mối quan hệ nào với Thẩm Nguyệt. Giảm thiểu tác động lâu dài của hình tượng cặp đôi trong quá khứ lên hình ảnh cá nhân của anh ấy đã trở thành một vấn đề thực sự mà các công ty quản lý nghệ sĩ phải đối mặt. Về kế hoạch cá nhân, nhu cầu chuyển mình và chủ động tách biệt bản thân khỏi hình tượng nhân vật của mình đã trở nên cấp thiết đối với các diễn viên. Trong quá trình chuyển đổi từ một thần tượng tình cảm ngọt ngào sang một diễn viên nghiêm túc, Vương Hà Di cần phải vạch ra ranh giới rõ ràng giữa bản thân và những hình tượng trong quá khứ. Việc làm rõ ranh giới giữa cuộc sống cá nhân và công việc cũng đã trở thành một kỹ năng thiết yếu đối với các nghệ sĩ trưởng thành. Tại sao sự tương tác giữa Đệ Luân, Vương Hà Di và Thẩm Nguyệt lại trở nên tự nhiên đến vậy? Một mô hình hợp tác mới dựa trên sự hợp tác cùng có lợi.
tính liên tục và sự mới mẻ của các dự án hợp tác tạo ra môi trường thuận lợi cho sự tương tác tự nhiên. Hai người không chỉ hợp tác trong Địa In 2026, mà còn có các dự án đang thực hiện như các bộ phim truyền hình sắp ra mắt, tạo ra bối cảnh phù hợp và các chủ đề liên tục cho sự tương tác của họ. Rủi ro thấp về dư luận tiêu cực do đối tượng khán giả và hình ảnh tương đồng đã giúp cả hai nhóm dễ dàng đạt được sự đồng thuận về nhịp điệu tiếp thị và ranh giới phù hợp. Bạch Lộc từng tóm tắt chính xác tính cách chu đáo của Vương Hạc Đệ và anh ấy đã chứng minh điều này qua hành động của mình. Những chi tiết như việc Bạch Lộc được nhận ra ngay lập tức khi cải trang thành khách và Vương Hạc Đệ tự nhiên chuyển đổi giữa 5 cách xưng hô khác nhau, từ bạn đến gọi cô ấy bằng tên đầy đủ, cũng minh họa rõ nét mối quan hệ của họ. Sự đồng thuận giữa hai nhóm về nhịp điệu tiếp thị và ranh giới phù hợp cho phép sự tương tác của họ dựa trên tính cách chân thực và sự hợp tác chuyên nghiệp, do đó có được sự tín nhiệm, chất lượng, trưởng thành và đồng bộ này trong các tương tác của họ được khán giả và giới truyền thông công nhận rộng rãi vì nó duy trì nền tảng chân thành trong khuôn khổ chuyên nghiệp. Sự tiến hóa của tiếp thị cặp đôi trong ngành giải trí Trung Quốc từ ép buộc đến biểu hiện tự nhiên, sự thay đổi tâm lý khán giả, sự suy giảm của mô hình ép buộc truyền thống, tại sao khán giả không còn tin tưởng. Về mặt tạo dựng hình ảnh và không khí, mô hình truyền thống hoặc củng cố sự kết nối bằng cách mặc trang phục ton du ton hoặc tạo ra sự căng thẳng thông qua các phong cách bổ sung hoặc tương phản kết hợp với các thiết kế như rắc kẹo cưới, cảnh cưới và hoa tươi tạo nên một lớp màn lãng mạn cho các tương tác. Các phân đoạn tương tác cụ thể không chỉ tái hiện những cảnh kinh điển từ phim truyền hình, chẳng hạn như nụ hôn, cái ôm và những cú đập tường để gợi lại những ký ức cảm xúc của khán giả về các nhân vật, mà còn thiết kế các trò chơi như cố nén tiếng cười khi nhìn nhau, thì thầm những lời ngọt ngào, đo vòng eo và đút cho nhau ăn, sử dụng tiếp xúc vật lý và thăm dò bằng lời nói để xây dựng mối quan hệ. Tuy nhiên, cách tiếp cận có chủ đích và được dàn dựng này đã dẫn đến sự mệt mỏi về mặt thẩm mỹ và khủng hoảng niềm tin, phản ứng tiêu cực từ việc tiếp thị quá mức đối với danh tiếng của các diễn viên và sức sống của chính cặp đôi đang ngày càng trở nên rõ ràng khi các diễn viên được sắp xếp tham gia vào những trò đùa, đám cưới trong quá trình quảng bá phim truyền hình. Điều này thường gây khó chịu cho người xem. Các diễn viên, những người đáng lẽ phải là người thể hiện nhân vật của mình, giờ đây lại bị biến thành những công cụ tiếp thị đơn thuần, bị buộc phải khai thác quá mức hình ảnh cá nhân của mình trong cái gọi là sự ngọt ngào công nghiệp hóa. Mã số thành công của mô hình biểu hiện tự nhiên, lấy Bạch Lư và Vương Hề làm ví dụ, chìa khóa thành công đầu tiên nằm ở sự đáng tin cậy trong tương tác của họ, dựa trên tính cách chân thật và sự hợp tác chuyên nghiệp. Sau khi phim phát sóng, Vương Hề và Bạch Lư không cố tình tạo thành một cặp đôi lãng mạn, thay vào đó, họ tập trung vào sự nghiệp riêng của mình. Người này quay phim Bí ẩn cung điện, Nhà đường và Mốt Lý, người kia Đại Phong Canh và Tháp Phù Thủy, nhưng mỗi khi họ xuất hiện cùng nhau, điều đó lại gây ra những cuộc tranh luận sôi nổi. Tại hội nghị tầm nhìn Weibo vào tháng 11 năm 2025, trùng với kỷ niệm 2 năm ngày phát sóng bộ phim, Vương Hà Di đã từ hàng ghế sau tiến lên phía trước để trò chuyện thân mật với Bạch Lược, trong khi Mã Tứ Xuân quan sát và Thông Giao thể hiện vẻ mặt thích thú, một từ lóng tiếng Trung chỉ việc ghép đôi nhân vật. Cư dân mạng so sánh điều này với một cuộc phỏng vấn 2 năm trước đó, từ sự rụt rè và né tránh đến sự thân mật tự nhiên. Đây là dịch vụ hậu mãi tốt nhất. Chìa khóa thành công thứ hai là để lại không gian cho trí tưởng tượng thay vì cố tình lấp đầy nó, tôn trọng quyền tự do diễn giải của khán giả. Sự tương tác của họ không được dàn dựng và rất tự nhiên, những trò đùa tinh nghịch của Vương Hà Di và tiếng cười của Bạch Lược rất chân thật và dễ lây lan hơn bất kỳ sự sắp đặt nào. Như một cư dân mạng đã nhận xét, so với những lời hứa hão huyền, sự quan tâm chân thành là quý giá nhất. Chìa khóa thành công thứ ba nằm ở việc phục vụ cốt truyện chính của tác phẩm hoặc chương trình mà không làm lu mờ nó. Trong Sao Địa In 2026, sự tương tác của họ hòa quyện một cách tự nhiên vào các nhiệm vụ và cảnh quay của chương trình, không hề tạo ra những xung đột kịch tính một cách cố ý, chỉ đơn thuần là sự đồng hành và hỗ trợ lẫn nhau. Tóm tắt các quy tắc sinh tồn của các cặp đôi hiện đại. Quy tắc thứ nhất, sự chân thành là nền tảng, diễn xuất và tương tác phải nằm trong khuôn khổ chuyên nghiệp. Phản ứng hóa học lành mạnh giữa các cặp đôi bắt nguồn từ phản ứng hóa học tự nhiên giữa cốt truyện và các nhân vật. Tuy nhiên, sự ngọt ngào được tạo sẵn, ngày nay giống như sản phẩm trên dây chuyền lắp ráp công nghiệp gượng ép tạo ra. Sự ngọt ngào, thông qua các quy trình tiêu chuẩn hóa, đơn giản hóa các tương tác cảm xúc phức tạp thành sự kích thích giác quan thô thiển. Quy tắc thứ hai, giữ khoảng cách thích hợp để bảo vệ giá trị cá nhân. Việc Vương Hà Đế cố tình giữ khoảng cách với Thẩm Nguyệt có thể chính xác là để duy trì giá trị độc lập của mỗi người. Khoảng cách an toàn giữa hai người không chỉ dành cho máy quay, mà còn dành cho chính họ. Quy tắc thứ ba, quản lý năng động, điều chỉnh linh hoạt chiến lược tương tác dựa trên giai đoạn hợp tác, từ tương tác mạnh mẽ trong giai đoạn quảng bá đến việc duy trì khoảng cách vừa phải sau đó. Người nổi tiếng cần điều chỉnh linh hoạt chiến lược của mình theo giai đoạn hợp tác. Câu nói của Senjue, chúng ta là một cặp đôi cổ điển, đã gợi lại vô số kỷ niệm tuổi trẻ trên mạng. 8 năm sau,
Cả hai đã từ một cặp đôi trên màn ảnh trở thành những người bạn chân thành, cởi mở, không cần đến chiêu trò PR, chỉ cần tình bạn để thể hiện sự gắn bó của mình. Ranh giới nghề nghiệp của người nổi tiếng giữa việc tránh gây nghi ngờ và sự tự nhiên, điều nào tốt hơn? Việc người nổi tiếng phải đối mặt với những mối quan hệ phức tạp trong các chương trình giải trí và các sự kiện công cộng, đặc biệt là tình huống khó xử khi họ từng là một cặp đôi, đã trở thành vấn đề không thể tránh khỏi trong ngành giải trí Trung Quốc. Việc Vương Hạc Đệ cố tình tránh Sen Duê có thể bị coi là kịch tính hoặc lạnh lùng, trong khi sự tương tác tự nhiên của anh với Bạch Lộc lại tiềm ẩn nguy cơ bị công chúng hiểu sai. Tác động tiềm tàng của hai lựa chọn này là khác nhau. Việc cố tình tránh né có thể phá vỡ bầu không khí tự nhiên của chương trình, khiến khán giả cảm thấy khó xử. Sự tương tác tự nhiên có thể gây ra những suy đoán và bàn tán không cần thiết giữa sự nổi tiếng và tính chân thơ. Có lẽ, quy tắc khéo léo nhất nằm ở việc hoàn thành công việc một cách chuyên nghiệp trong khi tôn trọng ranh giới giữa cuộc sống công cộng và riêng tư. Sự gần gũi hay xa cách trong các mối quan hệ là chuyện thường tình, nhưng cách xử lý chúng một cách khéo léo đã trở thành kỹ năng không thể thiếu đối với các ngôi sao trong ngành giải trí Trung Quốc. Từ sự gượng gạo của cặp đôi Ji Duê đến sự tự nhiên của cặp đôi Ji Lu, chúng ta không chỉ thấy những trạng thái khác nhau của hai mối quan hệ mà còn cả quỹ đạo tiến hóa của hệ sinh thái các cặp đôi trên màn ảnh trong ngành giải trí Trung Quốc. Khi khán giả cảm thấy mệt mỏi về mặt thẩm mỹ với mô hình gượng ép và ngày càng đánh giá cao sự thể hiện tự nhiên, các ngôi sao có thể cần phải suy nghĩ lại giữa việc tránh gây nghi ngờ và thể hiện sự tự nhiên, lựa chọn nào phản ánh tốt hơn tính chuyên nghiệp và trí tuệ cảm xúc của họ. Bạn nghĩ các ngôi sao nên cố tình tránh gây nghi ngờ từ người yêu cũ trên các chương trình giải trí, hay nên tương tác một cách tự nhiên? Cách tiếp cận nào thể hiện tốt hơn tính chuyên nghiệp và trí tuệ cảm xúc của họ?